Chào các bạn, hôm nay Phượng xin giới thiệu đến các bạn cách làm nuôi chiên bơ tỏi ngon như ngoài hàng tiệm người ta đang làm, giòn ngon, chua ngọt và có vị hơi cay cay, và đặc biệt cái nuôi này để được rất là lâu không bị mềm và những cái sợi nuôi không bị dính vào nhau, và cách làm thì nhanh chóng và tiện lợi luôn. Thì sau đây mời các bạn vào bếp cùng Phượng. Để làm nuôi chiên bơ tỏi thì mình chọn cái loại nuôi này. Nuôi gạo cũng được đó, nuôi gạo thì nó có vị hơi mặn hơn so với cái nuôi này. Rồi đây mình sẽ lấy ra 100g nuôi. Căng xong rồi, trước khi chiên nuôi thì mình chuẩn bị những gia vị kèm theo sẵn luôn. Và đây mình chuẩn bị những nguyên liệu này. Nếu các bạn ở nhà không có những nguyên liệu khác thì các bạn chỉ cần tương ớt, tỏi và bơ là chiên được. Và đây là tỏi nè, tỏi mình băm ra khoảng là 7 đến 8 thìa cà phê, và bột tỏi. Bột tỏi thì nó có cái mùi thơm cho bơ mình từ bên trong, còn tỏi mình phi lên mùi thơm bên ngoài. Và đây là bơ. Bơ sử dụng bơ thực vật nè. Rồi ớt, đường, bột ngọt, bột tỏi, nước mắm và một ít nước cốt chanh. Nếu mà gia đình không có cái gia vị khác thì chỉ cần tương ớt, tỏi và bơ thì chiên cái nuôi này cũng ngon rồi. Tuy nhiên thì nhiều gia vị thì cái nuôi mình nó đậm đà, nó ngon hơn. Và trước khi mình chiên á thì mình chuẩn bị thêm là cái một hoặc hai cái khay để thấm dầu, và một cái đồ để vớt nuôi ra, vì mình chiên nuôi rất là nhanh và mình chiên nuôi với lửa lớn nữa. Mình chiên chỉ trong vòng vài giây thôi, mình vớt ra mới thấm dầu để cho nuôi khô ráo. Rồi chuẩn bị nguyên liệu đầy đủ thì mình cho tỏi và mình phi. Đây là 7 thìa cà phê tỏi băm nhỏ. Đó, nó có màu hơi hơi nhãm, màu hơi vàng thôi. Đừng để nó vàng quá, vì cái tỏi này một lúc nữa nó nguội nữa đó, nó còn vàng hơn nữa. Rồi mình vớt ra và mình cho qua rây. Mình cũng cho qua giấy thấm dầu để cái tỏi mình nó độ khô ráo hơn. Còn cái dầu phi tỏi này á, mình tận dụng lại một lát nữa, mình mang mình chiên nuôi luôn. Rồi mình cho dầu vào trong chảo và cho lựa những cái chảo thành dày, và cái chảo chúng dính thì càng tốt. Rồi mình thử dầu, thấy cái này độ sôi cũng nhẹ nè, như vậy là chiên chưa có được. Và mình thử lại một lần nữa nè. Cái dầu mình nấu được 15 phút rồi đó. Tùy theo cái chảo mà nó có cái độ sôi nhanh hay chậm. Cái chảo càng dày thì nó sôi, dầu nó sôi càng lâu. Đó, sôi mạnh như vậy là được, chiên được rồi đó các bạn. Rồi các bạn nào mà có cái dụng cụ thử chất lỏng á, thì thử nhiệt độ là 220 độ C thì hãy cho nuôi vào chiên. Và chiên nuôi chỉ cần vài giây thôi, và chiên từ từ, chiên từng ít một, để cái dầu nó cực nóng luôn hãy chiên. Hôm trước mình cũng chia sẻ cho các bạn là cách làm nuôi chiên bơ tỏi trên Facebook đó. Nhưng mà có nhiều bạn nói á, làm mà xong chiên ăn rất là dính răng. Sử dụng cái nuôi trắng thì nó sẽ giòn hơn cái nuôi vàng. Tuy nhiên thì nuôi trắng hay nuôi vàng gì nó vẫn giòn. Và cái nuôi trắng là nuôi gạo á, nó sẽ có độ mặn hơn. Khi nào các bạn chiên mà các bạn chiên xong mà bẻ ra, cái nuôi rất là giòn, ăn cảm thấy nó không bị dính răng nữa. Nó giòn như là cái cơm ống của mình á. Còn các bạn nào mà chiên mà ăn mà bên trong vẫn còn cái độ hơi dai dai mềm thì mình nghĩ là cái nhiệt độ dầu của các bạn chưa được nóng, thì chiên nuôi chưa đạt. Lần sau mình sẽ điều chỉnh cái lượng lửa, tăng thêm dầu để chiên nuôi phải thật là nóng luôn thì nuôi nó mới phồng và chiên thật là nhanh. Mình sẽ xóc cái bơ, cái tỏi cho cái nuôi này. Và đầu tiên mình sẽ mở cái lửa ở chế độ giữ ấm, hoặc là các bạn tắt bếp cũng được nữa.
Vì cái chảo mình cũng đang còn nóng nè, mình sẽ cho một thìa canh bơ là 15 g bơ. Nếu mà không có bơ thay bằng dầu ăn cũng được nhé. Đây mình sử dụng cái bơ thực vật này nè. Bơ đã tan ra rồi thì mình tắt bếp luôn đi và mình cho 4 thìa cà phê đường vào trong này. Vì trong khi mình cho gia vị vào mình làm chậm, sợ những cái gia vị này á nó sẽ bị cháy khét khi mình chưa có đảo được á. Rồi mình cho nửa thìa cà phê bột ngọt vào trong này. Để cái nuôi của mình nó thơm tỏi từ bên trong lẫn bên ngoài thì mình sử dụng đây là cái bột tỏi kết hợp với tỏi phi. Thì cái bột tỏi này sẽ làm cho cái nuôi của mình thơm từ bên trong. Khi mình xào cái nuôi á, nó ngấm đều trong cái nuôi mình thì cái nuôi mình nó thơm bơ, thơm tỏi ngon lắm. Để tăng thêm cái vị cay cho nuôi thì mình sử dụng đây là 1 thìa cà phê ớt. Các bạn nào thích cay nhiều thì cho 2 thìa cà phê luôn nhé. Rồi để như vậy thì cái nuôi mình nó hơi bị nhạt thì mình tăng thêm là nửa thìa cà phê nước mắm. Nước mắm này loại mặn. Nếu các bạn sử dụng nước mắm loại ngọt thì sử dụng 1 thìa giúp mình nhé. Và để cái nuôi mình nó thơm và nó có màu đẹp thì sử dụng đây là 2 thìa cà phê tương ớt. Nếu mà gia đình mà không có cái gia vị khác thì chỉ sử dụng là tương ớt, bơ và tỏi thì cái nuôi chiên bơ tỏi mình cũng rất là ngon rồi. Đó, mình khuấy đều, mình trộn đều lên rồi mình nêm nếm lại sao cho cái nước này á nó hơi nhạt nhạt so với mình ăn là được, chứ đừng có mặn vừa ăn hoặc là nhạt hơn. Tuy nhiên thì ở đây mình sẽ nêm là nó nhạt hơn. Mình thấy nó thiếu cái vị chua thì mình cho vào trong này là 1/4 thìa cà phê nước cốt chanh. Nếu các bạn không có nước cốt chanh thì cho 1 thìa cà phê tương cà giúp mình. Rồi mở lửa hơi nhỏ nhỏ thôi, mở lửa nhỏ nhỏ. Mình khuấy cho gia vị này tan đều ra. Và đặc biệt là khi nào mình nếm thử cái đường mà nó tan rồi đó, mình hãy cho cái nuôi vào, mình trộn đều, mình xóc lên. Sau khi cái hỗn hợp nó sệt lại như vậy nè, nó sệt thôi, nó cũng không có dẻo. Các bạn mà thích cái độ chua thì tăng cường tương cà thêm, đừng có cho nhiều chanh quá. Nhiều chanh quá thì cái đường mình nó bị dẻo, thì một lát nữa cái nuôi mình bị dính lắm. Đó, nó sệt mà cảm giác giống như là cái khô quẹt của mình đó. Nó sệt thật sệt mà các bạn cảm giác là nó bị khô hô nước rồi đó. Rồi bắt đầu cho nuôi vào và sử dụng 2 cái giá mình trộn đều lên. Đó, khi bắt đầu mình trộn nè, mình trộn thành bật chế độ giữ ấm, lửa nhỏ thôi, bật chế độ thật là nhỏ luôn á. Thì khi này thì cảm giác giống như là cái nuôi của mình nó bị thiếu nước, nhưng như vậy không có sao đâu, mình trộn một lúc nữa nó sẽ đều. Rồi mình trộn đều rồi thì mình sẽ cho tỏi phi vào. Đó, thơm lắm các bạn ơi, nó dậy mùi thơm nè. Lúc này cũng để chế độ giữ ấm luôn nha. Ăn thử một cọng nè. Đó, nuôi đã được bám đều quanh nè. Bên trong thơm mùi tỏi, bên ngoài thì thơm mùi tỏi phi và thơm mùi bơ và có vị cay cay chua chua nhẹ, ăn giòn tan luôn. Và những cái sợi nuôi đặc biệt là không bị dính vào nhau. Nó làm xong rồi nè các bạn, giòn ngon chứ nè. Nó như cái cơm ống luôn á, ăn không bị dai luôn á. Khi mình chiên mà lửa lớn á, giòn ngon lắm. Và những cái sợi nuôi nó áo bên ngoài bởi cái lớp gia vị đậm đà và chua chua, cay cay, ngọt ngọt, ăn ngon lắm các bạn. Và có vị thơm tỏi từ bên trong, ăn cái tỏi phi nó thơm bên ngoài, ngon lắm các bạn, hãy làm thử nha. Và trong video tiếp theo thì mình xin giới thiệu đến các bạn một cách làm chè bắp mới lạ nữa. Đó là chè bắp trân châu, cốt dừa và lá dứa, ăn rất là ngon và lạ miệng. Và để tiện cho việc xem video tiếp theo thì mời các bạn hãy nhấn nút đăng ký bên dưới video. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Sức khỏe tâm sinh, kênh chia sẻ kiến thức về sức khỏe và thực phẩm, chia sẻ những thông tin hữu ích nhất cho cuộc sống. Hãy cùng chúng tôi chia sẻ nội dung này vì cộng đồng. Hãy đăng ký kênh để đón nhận được những thông tin hữu ích nhất.